Chào mừng quý nhà đầu tư đến với bản tin Market Talk giải mã thị trường chứng khoán Việt Nam của công ty cổ phần chứng khoán Mirae Asset Việt Nam. Tôi là Quang Linh, là chuyên viên tư vấn và là người sẽ đồng hành cùng quý nhà đầu tư trong bản tin ngày hôm nay. Và đồng hành cùng với tôi hôm nay sẽ có anh Thanh Tuấn, là chuyên viên phân tích cấp cao của công ty cổ phần chứng khoán Mirae Asset. Xin mời anh. Xin chào anh Linh, xin chào quý nhà đầu tư. Dạ vâng, thì trong tuần vừa qua là một tuần có rất là nhiều biến động, không chỉ ở thị trường chứng khoán trong nước mà cả thị trường chứng khoán quốc tế nữa. Thì theo như em được biết, những thông tin này là đến từ cái việc mà Fed hạ lãi suất 50 điểm cơ bản. Thì không biết là dưới góc nhìn của anh Tuấn, anh có đánh giá như thế nào về việc hạ lãi suất cơ bản ở giai đoạn hiện tại của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ ạ? Tôi nghĩ thì đây là câu hỏi mà mọi người sẽ quan tâm nhất ở hiện tại. Thì kể từ khi mà Dạ vâng, do lỗi kỹ thuật thì chúng tôi cũng rất là xin lỗi về vấn đề này. Thì ngay bây giờ đây chúng ta sẽ quay trở lại với câu hỏi. Dạ vâng, thì vừa rồi em có đặt cho mình một câu hỏi, đó là việc Fed hạ lãi suất 50 điểm cơ bản. Thì không biết là góc nhìn của anh Tuấn về việc Fed hạ lãi suất như vậy như thế nào ạ? Chắc chắn mà nói thì vào cái số của số liệu của tổng quay tuần trước á, thì gần như chắc chắn là mình sẽ thấy là Fed họ sẽ hạ lãi suất rồi. Với những cái dữ kiện về thị trường lao động hay là về câu chuyện về lạm phát thì tất cả mọi yếu tố đều đang củng cố một việc là Fed họ sẽ hạ lãi suất và họ sẽ hạ nhiều hơn dự kiến. Đối với quyết định mà giảm 50 điểm cơ bản của Fed ở kỳ họp tuần trước, chúng ta thấy là Fed họ đưa ra một thông điệp rất là chắc tay rằng họ đang muốn là củng cố sự tăng trưởng của nền kinh tế. Lạm phát là câu chuyện đã cũ rồi và bây giờ họ đang quan tâm hơn về thị trường lao động. Trong một cái bài phát biểu của Chủ tịch Fed là Jerome Powell thì ông đã khẳng định trong một cái bài phát biểu đó là Fed cơ bản là họ đã có thể hạ lãi suất sớm hơn vào kỳ họp tháng 7 nếu họ đã có các thông tin về thị trường lao động ở thời điểm đấy. Ở bên đó thì ông cũng khẳng định rằng cái động thái mà cắt 50 điểm cơ bản ở điểm hiện tại nó là một hoạt động hợp lý, không phải là vì Fed họ đang chậm chân hay cơ bản là nền kinh tế đang xấu. Bằng chứng rằng tất cả những số liệu của Mỹ ở thời điểm hiện tại thì vẫn đang chưa có gì gọi là khẳng định rằng sẽ có suy thoái, mà sẽ thấy là nền kinh tế Mỹ đang phục hồi và tăng trưởng rất là tốt. Dạ. Một yếu tố khác là ông Powell cũng đã khẳng định rằng việc mà cắt 50 điểm cơ bản sẽ là không phải là một hành động sẽ mang tính là tiền lệ cho những lần họp sắp tới. Thay vào đó thì trong một cái biên bản họp và mang tính là dự phóng kinh tế của các thành viên của hội đồng FOMC thì cũng đã cho ra một cái kỳ vọng chung rằng sẽ có thêm khoảng tầm hai lần cắt lãi suất nữa ở hai kỳ họp tháng 11 và tháng 12 sắp tới, với mỗi lần dự kiến khoảng tầm 25 điểm cơ bản. Dạ vâng. Thì em nghĩ là có một cái câu hỏi mà rất là nhiều các nhà đầu tư họ cũng sẽ quan tâm, đó là việc mà Fed hạ lãi suất như vậy thì liệu rằng có ảnh hưởng tới tỷ giá hay là ảnh hưởng tới lãi suất tại Việt Nam không anh? Nếu mà xét về ảnh hưởng thì chắc chắn sẽ là có, nhưng mà mức độ ảnh hưởng thì chúng ta sẽ phải đánh giá lại. Thứ nhất là về câu chuyện về tỷ giá thì chúng ta thấy là xin lỗi, thì trong khoảng tầm tháng 8 vừa qua và tính đến
tính đến hiện tại của tháng 9 thì chúng ta thấy là tỷ giá hàng rất là nhiều rồi. Thì tính đến ngày 20 tháng 9 thì tỷ giá niêm yết bán tại Vietcombank ghi nhận khoảng tầm 24.740 đồng. Thì nó tương đương với mức giá tính từ đầu năm là rơi vào khoảng tầm 1,31%. Và mức này đã giảm được khá nhiều so với như chúng ta thấy như trên biểu đồ đây, rơi vào tầm tháng 4 và tháng 5 thì mức giá chúng ta ghi nhận là hơn 4%, gần 5%. Và từ đây thì ngân hàng nhà nước đã bắt đầu có những cái biện pháp can thiệp, bao gồm là phát hành tín phiếu, hút thanh khoản qua kênh repo, rồi hỗ trợ thanh khoản ngược lại và thống liên ngân hàng bằng cách là phát hành những hoạt động RRP. Rồi chúng ta cũng sẽ thấy được việc là nâng lãi suất phát hành, rồi lãi suất ngân hàng chúng ta cũng tăng được khá nhiều trong thời điểm mà thanh khoản trên kênh ngân hàng nó đang căng thẳng. Thì quay về câu chuyện hiện tại thì tỷ giá giảm khá nhiều. Thì cái nhân Tuấn cũng thấy được một cái nguồn ngoại tệ đang chảy vào Việt Nam khá là tốt ở thời điểm hiện tại. Và có thể thấy là tuy thì tỷ giá đã hạ nhiệt rồi nhưng mà nó vẫn chưa giảm được về cái vùng mà ngân hàng nhà nước họ mong muốn để mà mua lại cái nguồn đô dự trữ. Dạ vâng, cảm ơn những chia sẻ từ phía anh Tuấn. Thì quay trở lại với thị trường chứng khoán, thì tuần vừa qua có lẽ là sắc xanh nó đã bao phủ ở hầu hết các cái thị trường trọng điểm, và thị trường chứng khoán Việt Nam cũng như vậy. Thì theo đánh giá của anh thì những cái động thái mà hạ lãi suất từ phía Fed có phải là những cái động lực chủ chốt làm cho cái tuần qua là một tuần tăng điểm của VN Index không ạ? Cái đó chắc chắn là đó là một cái điều mà tín hiệu thị trường đang cần. Nhưng chúng ta thấy ở trong tuần trước chúng ta đã lo ngại rất nhiều về câu chuyện là thị trường sẽ giảm điểm nhiều hơn. Nhưng mà đến tuần vừa rồi thì thị trường đã phục hồi rất là tốt. Thì tại đây Tuấn là có được hai câu chuyện chính dẫn dắt được cái đà tăng điểm của tuần qua. Thứ nhất, chúng ta có câu chuyện của Fed, thì Fed họ đã giảm 5 điểm cơ bản. Đây là tín hiệu mà thị trường đang rất cần ở hiện tại. Yếu tố thứ hai sẽ là câu chuyện mà Bộ Tài chính chính thức thông qua thông tư 68 với ý nghĩa là một thông tư sửa đổi 4 thông tư và giải quyết được những cái bài toán về các hoạt động giao dịch và môi giới chứng khoán và nhằm bổ trợ những cái câu chuyện xa hơn là câu chuyện mà chúng ta đáp ứng được những cái điều kiện ngân hàng thị trường theo tiêu chuẩn của FSC. Thì đối với câu chuyện riêng về câu chuyện mà ngân hàng thị trường á, thì trước đó thì trong báo cáo tháng 9 của phòng research chúng ta đã nói về câu chuyện là có thể rằng chúng ta sẽ phải chờ đến kỳ ngân hàng là đánh giá ngân hàng vào tháng 9 2025 để có một cái góc nhìn gọi là chắc chắn và gọi là chủ quan nhất rằng chúng ta sẽ có cơ hội ngân hàng. Tại vì khi chúng ta xét về câu chuyện là đã phê duyệt được thông tư rồi nhưng chúng ta vẫn cần thêm thời gian để mà đưa những cái thông tư này vào quá trình vận hành và nhìn đánh giá lại hiệu quả và cũng như là đưa ra những cái góp ý và thay đổi cần thiết để đảm bảo cho quá trình vận hành diễn ra trơn tru nhất. Thì kỳ vọng hiện tại của Home Research sẽ là câu chuyện vào tháng 9 2025 và điều này nó phần nào tương đồng với diễn biến chung trên thị trường. Thì tổng kết lại những biến dịch của tuần qua thì Tuấn thấy rằng VN Index có một tuần phục hồi khá là tốt, tăng hơn 20 điểm và tương ứng mức tăng là 1,62% và đóng cửa tại 1.272 điểm đối với VN Index. Dạ vâng, thì trong cái tuần vừa qua thì em cũng có thấy một cái thông tin mà rất là nhiều các nhà đầu tư họ quan tâm, đó là cái việc mà khối ngoại đã bắt đầu mua dòng trở lại. Thì không biết là từ phía anh Tuấn cũng như là bên phía bộ phận phân tích thì liệu đây có phải là một cái động thái tích cực để có thể bổ trợ cho đà tăng trưởng trong tuần tiếp theo không? Có thể thấy thì khối ngoại tính từ đầu năm hiện tại thì họ đã bán ròng khá là nhiều, khoảng tầm 60, hay như Tuấn xem ở đây là khoảng tầm 65.000 tỷ, 65,15 nghìn tỷ tính từ đầu năm. Trong tuần rồi họ mua ròng 1,22 nghìn tỷ và đây được xem một tín hiệu đáng mừng đối với những gì chúng ta thấy ở giai đoạn vừa qua. Trước đó khối ngoại họ bán ròng thì có rất nhiều lý do chúng ta có thể liệt kê được. Thứ nhất, chúng ta liệt kê vào chuyện mất giá của Việt Nam đồng. Thứ hai, chúng ta liệt kê về những cái yếu tố mà rủi ro bù trừ cho câu chuyện là chúng ta nên giữ đô hay là giữ Việt Nam đồng, hay chúng ta mua cổ phiếu Mỹ hay chúng ta có mua cổ phiếu Việt Nam. Tại vì trước đây chúng ta thấy được câu chuyện của Mỹ là cái làn sóng đầu tư và cổ phiếu công nghệ của Mỹ đang rất nóng, đặc biệt là sóng đầu tư vào những cổ phiếu liên quan đến AI như là Nvidia, thì nó tạo ra một cái sức hấp dẫn không thể chối từ đối với nhà đầu tư, đặc biệt nhà đầu tư khối ngoại. Đối với tình trạng hiện tại thì bối cảnh Việt Nam đã rõ ràng hơn, các tăng trưởng vẫn đang được duy trì, cũng như là các câu chuyện về ngân hàng hay là việc mà Fed cắt lãi suất, thì tất cả những điều này phần nào củng cố được cái niềm tin cho nhà đầu tư khối ngoại trong tuần qua. Và chứ là họ đã quay lại mua ròng rồi.
Mặc dù lượng mua ròng này chưa lớn nhưng mà tôi sẽ là một tín hiệu ban đầu chúng ta đang cần. Thì ở một góc nhìn khác thì để đối ngược lại với cái diễn biến mua ròng của khối ngoại, chúng ta có cái sự bán ròng khá là lớn đối với nhóm nhà tư tổ chức trong nước. Thì bằng chứng là ở tuần trước họ bán ròng 0,2 nghìn tỷ, nhưng mà đến tuần vừa rồi họ đã bán ròng 2,54 nghìn tỷ rồi. Với lượng bán ròng thì phần lớn hay được ghi nhận ở một số cổ phiếu như là Hòa Phát rồi MBBank. Trong khi đó họ vẫn mua lại đối với một số cổ phiếu như là VIX hoặc VIB. Ở trong một cái bộ đồ tiếp theo mà chúng ta được Tuấn có thống kê là riêng đối với khối ngoại là họ mua ròng rất lớn đối với những cổ phiếu mà được xem là hưởng lợi chính từ câu chuyện về nâng hạng thị trường. Nhưng chúng ta có về ASI hoặc là mua ròng hơn 600 tỷ, có thể là 666 tỷ đồng. Hay câu chuyện chúng ta cũng thấy là họ mua một số cổ phiếu về ngân hàng như là Techcombank, Nam Á Bank rồi Sacombank. Bên cạnh là họ mua cả FPT. FPT có thể là câu chuyện là chúng ta dễ thấy được, đúng không ạ? Dạ. Bởi vì một cổ phiếu rất mạnh về nội tại, rồi rất mạnh về xu hướng cũng như rất mạnh về hành động giá. Thì ở chiều ngược lại chúng ta thấy là tự doanh họ đã tương đối trong tuần qua là họ khá là ổn định. Thứ nhất là họ có mua thỏa thuận đối với cổ phiếu VIX khá là nhiều. Sau đó là ngược lại thì họ đã bán thỏa thuận ngược lại đối với cổ phiếu MBBank, Hòa Phát, TCD hoặc là Vinamilk. Rồi chúng ta cũng thấy được câu chuyện tích cực hơn, đó là câu chuyện mà chúng ta vẫn luôn thấy các quỹ ETF họ rút ròng trong xuyên suốt có thể là 9 tháng trở lại đây, họ luôn luôn rút ròng ở mọi tháng. Nhưng mà câu chuyện của tuần rồi tích cực hơn rất nhiều, tại vì họ vẫn rút ròng nhưng mà cái lượng rút ròng của họ nó chỉ rơi khoảng tầm 34 tỷ mà thôi. Đây là mức khá là thấp so với một bình quân một tuần. Và đây là mức thấp nhất kể từ tháng 7 năm nay. Phần lớn lượng rút ròng nó vẫn đến từ những quỹ quen thuộc, như chúng ta có Fubon của FAC, chúng ta có DC, VN Diamond với giá trị lần lượt là 134 tỷ và 66 tỷ. Ở chiều ngược lại chúng ta có quỹ SSI, VN Philips, họ đã mua ròng trở lại với hơn 114 tỷ. Đây là những cái tin đầu tiên mang tính tích cực. Dạ vâng. Cảm ơn anh Tuấn vì những cái chia sẻ vừa rồi của mình. Thì em nghĩ đây sẽ là những cái chia sẻ rất là quý báu và nhiều nhà đầu tư họ đang cần những chia sẻ như vậy. Thì hiện tại theo em thấy ở trên thị trường ngay cái giai đoạn bây giờ thôi cũng đang có hai cái luồng ý kiến trái chiều. Một bên thì các nhà đầu tư họ đang cho rằng thị trường sẽ sớm vượt mốc 1.300 trong thời gian tới, trong ngắn hạn. Đấy là một bên là như vậy. Và một bên thì họ cho rằng là thị trường có thể là sẽ phải thử thách cái mốc 1.200, sau đó là mấy cái phục hồi trở lại. Thì không biết là đối với anh Tuấn, cái triển vọng giao dịch trong tuần này nó trong ngắn hạn trước thì nó sẽ như thế nào? Đối với câu chuyện ngắn hạn thì chắc là chúng ta sẽ phải nhìn vào kỹ thuật nhiều hơn, tại vì yếu tố về cơ bản hay yếu tố về nội tại sẽ là những câu chuyện mà chúng ta sẽ phải đánh giá qua chung và dài hạn. Thì xét về ngắn hạn thì Tuấn vẫn cho rằng đối với lực bán mà chúng ta đã ghi nhận vào cuối phiên thứ 6 tuần rồi thì có khả năng đâu đó sẽ được tiếp diễn và kéo dài hay là trong phiên ngày thứ hai hôm nay. Và trong trường hợp mà kém khả quan nhất, nó vẫn sẽ được kéo dài đến nửa đầu phiên của ngày mai, đó là ngày thứ ba. Thì vùng hỗ trợ dự kiến Tuấn đang cho rằng nó sẽ rơi vào tầm 1.250 điểm tới 1.260 điểm. Thì mức điều chỉnh này gọi là mức điều chỉnh phù hợp đối với cái đà tăng bùng nổ của thị trường ngày tuần qua. Ở một trên tổng thể hơn, nếu chúng ta quay lại câu chuyện về chúng ta nói về cơ bản, chúng ta nói về triển vọng thì đó là câu chuyện về chung dài hạn. Thì đối với chung dài hạn thì chúng ta vẫn thấy được khả năng rằng VN Index sẽ vượt được cái mốc 1.300, nó có xác suất cao hơn về thị trường sẽ quay lại test mốc 1.200, ít nhất là trong câu chuyện là về một hai tuần tiếp theo. Trong báo cáo chiến lược của đội research trong tháng 8 và tháng 9 thì chúng tôi cũng thấy được rằng cái diễn biến chung của thị trường hiện tại nó sẽ nằm trong câu chuyện là sideways, và cái biên sideways này nó sẽ biên sideways lớn kéo dài tới 1.200-1.300 điểm. Thì đối với hiện tại thì nó nằm trong một cái mô hình là một hình nêm với một cái lá cờ nhiều hơn, đó là trong cái hướng tăng rất mạnh chúng ta có dạng tích lũy. Cái tích lũy này cái dài khá là dài rồi, ít nhất khoảng tầm 6 tháng trở lại đây. Bằng chứng để mà diễn giải được câu chuyện mà tại sao thị trường lại sideways, hay là nói về câu chuyện chúng ta đang thiếu đi những động lực tăng trưởng mà chúng ta đã ghi nhận ở tuần trước. Chúng ta không có Fed hạ lãi suất, chúng ta không có Bộ Tài chính thông qua thông tư 68, và chúng ta vẫn chưa có câu chuyện về lợi nhuận quý 3. Thì cả hai yếu tố đầu tiên chúng ta đã được thấy rồi. Và yếu tố thứ ba hay là một yếu tố thị trường đang rất cần ở hiện tại, tại vì chúng ta có quý 3 2023 là ghi nhận lợi nhuận ở mức nền thấp,
Thì đâu đó khả năng quý 3 2024 chúng ta có sự bùng nổ về và tăng trưởng trong lợi nhuận. Và đây sẽ là những cái yếu tố mà tiên quyết để giúp thị trường có thể chinh phục được vùng 1.290 điểm ở tuần giao dịch ở tuần này. Thì triển vọng là như vậy, mà Tuấn cũng sẽ lưu ý thêm đối với các nhà đầu tư, đó là trong câu chuyện về tương đối là giữa ngắn hạn và trung hạn, chúng ta sẽ có một cái vùng gọi là vùng kháng cự, chưa gọi là tâm lý nhưng sẽ là một vùng kháng cự có khả năng hình thành ở tương lai. Thì vùng này sẽ rơi vào khoảng tầm 1.300 đến 1.330 điểm đối với VN-Index, khi mà đi ở vùng mà chúng ta gọi là vùng chống giá được diễn ra trong lịch sử, và có khả năng sẽ là những cái tác động mang tính trong hữu hạn trong tương lai. Dạ. Rất là cảm ơn anh Tuấn vì những cái chia sẻ vừa rồi, và em cũng tin rằng đây là những cái thông tin mà quý nhà đầu tư của chúng ta luôn cần tới ở giai đoạn bây giờ, đó là cái việc mà thị trường sẽ đi về đâu, và hầu như các nhà đầu tư khi mà đầu tư họ đều sẽ quan tâm tới cái vấn đề này. Vâng, chào. Dạ. Thì bây giờ cũng là cái thời điểm mà thời lượng chương trình cũng đã kết thúc, thì rất là cảm ơn quý nhà đầu tư đã dành thời gian tham gia cũng như là theo dõi chương trình. Dạ. Thì mong là quý nhà đầu tư hãy ấn theo dõi và bật thông báo để có thể nhận được những thông báo mới nhất từ chúng tôi. Xin chào và hẹn gặp lại.